All right. I'm the leader, and you on the other sections. Yep. Mm-hmm. No. All right. Ok. Chúng ta bắt đầu cái phần Bit of homework to do tonight chúng ta có một số cái because bài tập về nhà đó các anh as chị. you know from the chapter of Và organized cái từ cái planning, phần mà nói về cái there phần mà were chiến quite a lược và vấn đề kế few hoạch like things that you want to thì chúng ta có những cái điều mà review with your team nó cần làm với đội nhóm của mình about leadership, về khả năng lãnh đạo, major attributes of leadership, và mình có thể là major truyền tải cái failures khả of năng lãnh đạo leadership, đó, and kind of những gì the sự thất things bại, we feel và most những at. cái điều mà chúng ta có thể là cảm And nhận được. this is straight out of the book, so Và đây I just thẳng từ cuốn sách luôn. copied and took Đây some tôi of chỉ the copy và tôi dán lên pieces đây cho các out chị thấy so thôi. we can kind of go through this. Cho nên chúng ta có thể But nhìn I just xuyên want qua được điều này you đó. guys to Tôi kind muốn of các bạn ở đây go through this with your team hãy so đi we vào vấn can đề này với đội so nhóm của you mình can look at và hãy xem chúng ta these thể things. But học được điều gì ở đây hay basically, không.
on the page Và ở with đây the major attributes of có leadership like truyền unwavering tải được khả năng courage, lãnh đạo ở đây self-control, và khả pleasing năng tự personality, kiểm sympathy soát and của mình understanding, mastery of và detail, willingness hiểu to được hơn assume về sự đồng cảm cũng như là nhìn vào cái chi responsibility, tiết ở đây cooperation. I mean, there's là sẽ trở thành một 11 of người those that we rất want to là rate, có trách nhiệm. not only ourselves, but look at, maybe the ones that we want to Và pull up, khi mà những người chúng ta and look at the ones you're really good at. And, tìm vào những gì mà chúng ta really, giỏi nhất. this is a great review. Và đây là một cái cách mà chúng ta sẽ đi ôn lại, review lại và hiện tại bây giờ cũng rất là phù hợp với thế giới hiện nay. Major causes of failure. Và chúng ta biết được rằng cái khả năng, cái gì tạo nên một cái sự thất bại, đa phần thì họ không có khả năng nhìn vào cái chi tiết ở đó, nên chúng ta phải học cho cái bản thân của mình về những khả năng lãnh đạo, không có cống hiến phục vụ cho người khác, không có chịu trông đợi những gì mình ta biết, những gì chúng ta làm, và nhìn từ cái sự mà cạnh tranh bên ngoài. Trong kinh doanh chúng ta thấy rất là nhiều thiếu được cái trí tưởng tượng, hơi ích kỷ. A really great leader claims none of the honors, Và không có công nhận sự thành công người khác. Và đương nhiên là có chữ là không được tôn trọng những người lãnh đạo của mình. Chúng ta không thấy được một cái gọi là cái cảm xúc ở đó. Nhìn vào cái khả năng lực. When people get kind of caught up in sex or và giống như là họ bị dính vô những cái ego problem, cái tôi quá lớn hay là vấn đề về giới tính. It's really good to kind of study. Nên đây là một cách rất là hay để chúng ta học một cách như là không có ở đây phần này nữa là nói về phần mà không trung thành. Các anh chị có cái clip để chúng ta cần nhìn vào đây. Và bài học cái chuyện ngày hôm nay, các anh chị phải đi hết tất cả những cái phần này và chỉ có thời gian với đội nhóm của mình. Và chúng ta coi từ phần này và cái 30 điều tạo nên cái sự thất bại của một người leader. This is really, life's greatest tragedy consists of men and women who earnestly ở đây là try chúng ta and hiểu được fail. rằng cái sự mà The kinh khủng nhất, tragedy lies bởi vì in the bi kịch overwhelming của một large người đàn ông majority phụ of nữ people đó là who thử fail và thất bại. as compared Cái to bi the kịch nó few nằm ở who đây gọi là succeed. làm đưa ra một phần lớn của người ta sẽ bị thất bại. Nên Napoleon Hill hiểu được rằng là có 2% thành công thôi, nhưng mà 98% là những người thất bại. Thì which is an unfavorable hereditary background, meaning phần thứ nhất là không có được con ông cháu cha vậy đó. Retardation, mental có một cái nền tảng or some severe handicap. All of the rest và phần còn lại overcomable. Phần kia là đều, nhưng đầu tiên á, attribute that causes failure is lack of a well-defined purpose in life. Tức là họ thiếu được một cái câu tuyên bố mục tiêu trong cuộc sống của họ là gì. Ví dụ ở đây là họ không có đủ cái giáo dục, có những cái I had a friend that was, a dear friend. But he, as he was building his new skin, I realized đang làm new skin. At some point, he một was điểm đó really struggle just because ta hơi bị gọi là khó khăn trong công việc này, bởi vì ta không khỏe mạnh và không, bởi vì bị thừa cân rất là nhiều,
và hầu như là anh ta bị thừa cân dư lắm luôn. Đây là không có cách nào mà có thể làm siêng năng như mọi người được. Và ăn rất là nhiều cái thứ đồ không có được tốt và gây ảnh hưởng đến sức khỏe của ta một cách trầm trọng. Giving expression to negative, wrong use of or overindulgence of sex, lack of proper physical Và sau đây chúng ta exercise, nhìn vào thiếu sự kỷ luật, thiếu sức khỏe, không chịu tập thể dục. These are very specific that Đây là có rất là nhiều điều mà chúng ta thấy được, có thể là xếp lại được với nhau. Nên một cái giá trị này rất là lớn nếu chúng ta có thể hiểu được. Ở đây chúng ta có thể làm được điều này. Đến một cái kết luận của tôi mang tới cho bạn của tôi là sao? Đây là những cái điều mà tôi nói với người bạn của tôi là bạn tôi cần phải hành động ở đây. Anh cũng là trở thành một người team elite được. Bởi vì anh ta không chịu hoàn thành những điều này, và lúc đó thì anh ta không có là nhiều người coachable cho lúc đó. Thì chúng ta thực sự phải làm những điều này, phải vượt qua được những cái điều khó khăn trên. Để có những cái điều này cho họ. Unfavorable influences during childhood, and we have team elites that get tremendous phần của 12 á, là cái chị nhìn điều này nè, là không có cái cảm xúc, gọi là kiềm chế cảm xúc cho những cái gì mà chúng ta mong muốn được, giống như là người thích bài bạc vậy đó. Tôi thấy có những người tìm ra được một thứ và tập trung với cái phần đó đi, và cái phần đó thì giúp đỡ cho thành một người team member của bạn, cho thành một người lên đến hàng đầu, hoặc cho cả nhân của mình, hoặc là đưa và chúng ta ví dụ như là trì hoãn nè, không có chịu kiên trì nè, và trở thành người tiêu cực nè. Và những cái điều gì kế tiếp thì chúng ta thấy được rằng là sao? Chúng ta sợ là nghèo, khó nè. Và đây là một cái sách rất là hay. Bởi vì chúng ta có thể thấy được là đưa ra căn bản chúng ta vượt qua được cái nỗi sợ này. Và những cái điều mà bài tập nhà ta đừng làm này là sao? Mang lại vượt qua những cái nỗi sợ của sự nghèo khó. Over caution, wrong selection of associates in business, or wrong chọn sai hôn nhân, superstition and prejudice, wrong selection of vocation, sai nữa, thiếu sự tập trung và sự nỗ lực, thiếu sự quyết đoán, thói quen của cái sự mà kỳ thị của dân tộc, thiếu cái sự năng nổ, hay bị cứng đầu quá, rồi quá nhiều thứ gọi là quá đáng trong cơ thể con người mình đi, và không có năng làm việc với người khác, về khả năng về tình dục quá nhiều, ăn quá nhiều, không khả năng và kết nối với nhiều người. Possession of power that was not acquired through self-effort. That's one of the things that dùng những cái năng lực mà không phải là cái khả năng của mình tự đi lên. For example, to build his own team elite and ví dụ là để con của tôi trở thành một người team elite, phải tự làm chứ không có thể sự hỗ trợ của tôi nhiều. Và đó là một cái cách mà chúng ta có thể đưa họ vào về cái năng lực mà trở thành một người team elite. Và đó không dễ dàng tí nào. Và hãy nhìn vào anh ta đi vào xuyên qua chương trình này. Intentional dishonesty, egotism and vanity. Và đó nói về cái sự mà thiếu sự chính trực, cái tôi lớn, cái diễn đoán hết trơn thay vì mà suy nghĩ. Thiếu cái vốn. Đây là những cái gì mà chúng ta cần phải nhìn vào trong cuốn sách này và đi đọc qua một lần và nói với đội nhóm của mình để cho giúp
in that way. And tonight's homework is Và going trong to tối nay thì be sao? Tối nay chúng ta 5 điều to chúng ta cần tomorrow phải làm. morning to Cho wake up sáng mai chúng 1 ta dậy hour sớm early hơn 1 tiếng đồng hồ. and to do your Và chúng ta phải DMPS, làm là your definite main GMPS, purpose nghĩa là in life viết là statement, or Purpose Life Statement, nghĩa là decreto đọc in công thức sự tự Spanish, tin và tuyên bố and mục the tiêu của mình. self-confidence Và formula. trở nên đọc And then một do a cách short workout, could be 15 công thức minutes. sự tự tin. A Ở đây short meditation could be 20 phút tập thể dục, 15 20 minutes, phút like ngồi dark thiền screen, light và screen. Don't 2 expect you guys to wake up in the morning and immediately do the workshop of the tôi nói các anh mind. chị không cần phải dậy 20 phút mà phải And là then ngồi 20 thiền liền. minutes of this right here, the Và top 20 5. phút trong cái top 5 của mình. Top 5 things I must complete before I die. 50 Top điều chúng 5 ta cần things làm trước khi mà tôi I'll chết đi. accomplish in 5 years, Và những điều gì mà tôi làm 1 trong vòng là year, 1 năm, 1 month, 1 week, 1 tháng, 1 1 tuần, day, right? hoặc 1 ngày trong ngày hôm nay. So every day you rewrite Mỗi the ngày chúng list, ta có thể là ghi vào cái list but này don't của look mình. at yesterday's. Và đừng có nhìn vào ngày hôm qua. And the easiest way is just to write a notebook. Và viết vào cái notebook của mình. Make a special notebook for top Và 5. viết vào trong những cái điều quan trọng nhất mà chúng ta cần làm là sao. Và những gì mà tôi cần làm. 5 years, 1, 2, 3, 4, 5. 1 year, 1, 2, 3, 4, 5. And I always put the numbers down first. Và chúng mình là And then bỏ I cái fill out the numbers. 1, 2, 3, 4, 5 và sau đó là mình cộng vô sau nữa. Và chúng ta quan trọng là chúng ta bỏ vào những cái ý tưởng đi vào đây, những gì chúng ta cần làm ở đó. Và hôm nay chúng ta nói về Mastermind, đội nhóm trí tuệ ưu tú của mình và những cái điều mà chúng ta đang có. Và những gì là một phần bài tập việc của chúng ta. Đó là những cái gì mà chúng ta bắt đầu mình dùng về đội nhóm trí tuệ ưu tú để phát triển lên là Mastermind. Rồi, cho nên là hôm nay đó là những cái điều mà chúng ta cần hiểu là như thế nào trong cái cuốn sách của mình. Cho nên là rất là chị phải học về điều này sao và rất là sẵn sàng. Về với seminar này có thành công hay không là nhờ vào nỗ lực của tất cả các anh chị. Nó không phải tôi hay là bất kỳ ai ở đây nói ngoại chăng nữa đi, và chúng ta phải thực hành. Và chúng ta cần phải có sự đội nhóm, cần phải hoạt động với nhau. Và nên nhớ là bài tập đều, thì những cái đó như là mang $300 trong túi của mình lúc nào cũng vậy. I thought this chapter was on organized planning. I thought I'd bring my little iPad here and over what trong cái phần mà lên kế hoạch của mình ra sao. And I'm going to draw it out real quickly. Và đây tôi nói rất là nhanh với những người leader có thể thấy được. Và trong năm 2023, so what is the plan for 2023? Vậy kế hoạch trong năm 2023 là như thế nào? Giống như là đưa họ vào câu lạc bộ đọc sách. This is like, các anh chị thấy không, là 333 mỗi ngày đúng không? Là 3 cái contact mới mỗi ngày, 3 cái buổi trình bày mỗi ngày cho họ thấy cái buổi kinh doanh, và 3 người khách hàng mỗi tuần. Và mục tiêu thứ hai là chúng ta phải đạt tới 1.000 cái buổi thuyết trình càng sớm càng tốt, cho mọi người đi vào kết nối với họ bằng cách câu lạc bộ đọc sách chẳng hạn, qua Zoom, qua những câu lạc bộ làm đẹp để mà và chúng ta mang cái năng lượng đến cho họ. Và đó là những gì phải làm new skin. Cho nên các anh chị, nếu mà năng lượng chị từ 6 điểm, anh chị luôn luôn là có số 0, năng lượng chị luôn luôn có từ số 7 trở lên. Các anh chị phải thấy được cái tầm nhìn ở bên đây, những gì đang ở bên ngoài và những gì ta có thể làm được. Và phần số 4 là sao? Tức là driving line, đào sâu.
We call it the 5-level rule. Đó là đi vào cái That your công thức 5 biggest tầng. leaders are at least 5 executive generations down. That's the Chúng ta idea, đi to vào go những tầng down, dưới đây. drive the lines, right? At least 5th level locker. And number 5, launch your subconscious mind. Những gì mà chúng ta đi xuống. Xin chào tất cả. Your definite main purpose statement, decreto, and your self-confidence formula, some of the most important things, your book clubs, gì mà trong câu lạc bộ đọc sách của bạn mang đến top 5 list, top 5 list, những điều 5 điều quan trọng nhất mình phải làm ở đây. Habit. So today is all about habits. That's the topic of the day. We're going to be talking all about habits, and these are the habits that you want to attain. Và đây những cái thói, which is not in any of our written form, but love yourself. Nhưng mà cuối cùng á, là các anh chị phải yêu bản thân mình. Sau khi mà chúng ta kết nối với tiềm thức của mình, đọc công thức sự tự tin và tuyên bố mục tiêu và kết nối với một tiếng mỗi ngày. Và các anh chị phải luôn luôn là yêu bản thân của mình. Cái phần cuối cùng là rất là quan trọng ở đây. Giống như là Santa tới thăm mình vậy. So those are your daily habits. Đó là hành động mỗi ngày của mình. To your thing. So, you know, we're not going to cover this during our Zoom presentation, but for the leaders, tôi sẽ nói về này với cái phần leader của mình. Make sure that you're, để mà các anh chị, translating what we're doing, dịch ra được, hiểu được những gì chúng ta cần làm, kết nối với Napoleon Hill và sự kết nối để mà chúng ta chắc được rằng các anh chị có được cái sự kết nối chặt chẽ ở đây. Rồi ok, và những điều này thì sao? Let's see what time it is. We got some time. Anybody got any questions? Các anh chị có chút câu hỏi nào đây? Yeah, I got a question, Alan. Yep. So I was noticing that you were talking about 2,000 points becoming a brand representative. Khi mà ông nói về cái 2.000 điểm thành một người PR thì sao? The other countries besides the US. Hình như là không, những nước khác nước Mỹ đúng không? Nước Mỹ thì sao? Đây là bạn. And you're not a brand rep yet, let's say. Là cậu không phải là người PR đi. Và được là 1,000 of customers. This is USA. Đây là cái your level 1 USA ở đây. 2,000. And now in your first month. Và trong tháng đầu tiên. Sponsor 5. Mình tuyển dụng 5 người. Right here you're already a brand rep. Ở lúc đây là cậu với người brand rep rồi. Tại ở Mỹ thì tiếp tục như vậy. You'll have 10,000. Thì cậu có 10.000 điểm ở dưới đây. And you'll make probably 2,000. Thì kiếm được 2.000 đô la trong tháng đó. The following month, oh my cái gosh, tháng kế tiếp thì rất là nhiều người. Okay, awesome. Yeah, it's going to be like you're going to make like 8,000. I didn't. Nên vậy có thể kiếm được trong vòng này 5.000 ở đây. Non-breakaway, but just it'll be a lot anyway. Does that make sense? Yeah, totally. And just for simplicity, really, for no other reason than chị hiểu rằng mọi thứ nó rất là phải đơn giản ở đây. Thì phải nhiều những cái thứ cái chiến lược này trong chúng ta phải biết được rằng một cái cách doing different things. It was if you social media did a different thing. I mean, if you did, whatever you did different things. Những gì mà chúng ta làm, chúng ta hãy làm khác nhau. Late on in the year, all we had to do is both paddles. Những cái gì mà chúng ta phải bơi bằng hai tay như các anh chị. Very simple strategy. We're going to rock and roll, and it was quite well proven in Mexico. So I just want to use what they taught us. Và những gì mà tôi chia sẻ, những gì mà được dạy ở đây thôi.
Okay, let me stop my share. Rồi. Well, guys, I mean, it's Ok, a các pretty chị, thì đó là absolute những cái great day. We're going to be ngày rất là doing tuyệt a vời. lot of this kind of talking Rất là nhiều cái chia for sẻ our leaders mà mình đang training. nói về cái buổi leader ngày hôm nay. The 19th, 20 and 21st. Và các chị, một số at chị the em same trong ngày time 19, as 20, our, 21 diễn ra sẽ có as buổi huấn our luyện Think tại and địa Grow phương Rich. của mình về So cuốn Think and what Grow I'm Rich. planning is Và we những cái gì mà tôi will đang nói đây là start at East Coast time or Columbia time, phần 6 mà o'clock, Columbia hoặc 1 là hour before 6 with giờ leaders. sáng. We're going to be covering some awesome topics. Và có rất là for nhiều cái điều leaders. rất You là guys hay are dành cho gonna leader ở love đây. the topics Nên các we're chị gonna chắc chắn cover, sẽ rất là yêu thích điều này. of how to do some really cool things. I don't want to say because there's must be a lot of students on, but anyway, there's a lot of really cool subjects for Đây rất là leaders. nhiều cái I điều mentioned mà it chúng ta yesterday. có thể You lấy guys were được. here early, and then for students, we're going to be talking about how exactly to do this business. So it's going to be an awesome training and get us all aligned and organized and Và like các chị hãy do đưa the mọi người same vào cái thing. kế hoạch And và I làm can tell đều you, đặn if we can mỗi get ngày. Và nếu this chúng ta done, có thể làm được những điều này everybody á, do the same thì thing, mọi người đều làm điều này we á, are going to thì chắc be chắn là a nuclear reactor. chúng ta trở thành một cái hạt nhân nổ We're going to đùng go lên á. into Và chúng ta nuclear thấy được fission. We're rằng just going to explode into the phải là market. bung ra And trong cái thị there's trường a đó. lot Và đó có rất là of nhiều happiness with this. cái sự hạnh phúc Because ở first đây. of all, what we have Đầu to tiên do á, is ví dụ have tôi làm a á, mindset of success. là cái tư duy Second, we thành need công to á, have the là kế system tiếp là chúng ta có of hệ thống success. ở I đây. always talk about Và that. tôi luôn We luôn nói need the những điều này. system of success. But the third thing, we need habits Là kế tiếp of á, là success. And cái today, organized planning, thói quen, decision, this cái is sự mà quyết định exactly what nên we're tạo talking nên about. những cái gì I mà mean, em đang nghĩ về điều này. really. Và đó So we're là coming down the tube, as I said. So nên you mình have nhìn a xuống đây, burning desire for nó nhiều success. cái khả You now năng start visualizing phải and nhìn creating a vào, money consciousness. hiểu được You're là now cái heading sự down hấp the dẫn của tube. tiền bạc của mình. Now with this organized plan Và bây giờ mình hãy and quyết looking định at where you need to shore up và your personality to be a strong leader. trở nên một cái người This is lãnh what we're đạo working mạnh on. The mẽ. center of the tube, we build an incredible plan. Và sau đó We chúng ta hãy build xem một cái kế a hoạch, bridge. một cái And that's sự what cầu we're doing right nối. now. Và đó là những gì chúng ta And đang then làm bây we giờ. use the mastermind. Và sau đó chúng ta We use the dùng cái law of attraction. And we become mastermind, luật amazing, hấp dẫn, và amazing trở leaders nên một cái người ourselves. leader rất là tuyệt vời trong cá And nhân we của mình. attract Và chúng ta powerful sẽ leaders to us. hấp And dẫn, we thu make hút it những to người the end of leader the khác với mình, trở thành một đội nhóm rất And vững the end mạnh. of the tube is Và trong cái freedom, cuối đường này là sao anh chị? happiness, Đó là cuối cùng, đó là sự all hạnh of phúc, the yêu things. thương và có những towards cái the điều end đó. of our class, we're Và going to trong have cái Patty Acosta come in Nadia and Costa show sẽ some of đến the và things chia she sẻ accomplished có rất là nhiều những gì mà cô ta đã thành công được dùng cái triết lý của sự thành công này. Mr. Joseph Green, Think and Grow Rich, Những gì mà ông the Joseph Green philosophy of đang nói success. về cái So that's philosophy. going to be Sunday afternoon. Nên đó là We're gonna have ngày a vào ngày special Chủ guest nhật speaker nha. Chúng ta có một cái for guest the speaker ở đây. leaders training on Sunday, and that's going to be Mr. Dean Wynn. Anh Dean Nguyễn So, I mean, sẽ you nói guys điều are này. so Chúng ta lucky. sẽ học được We're gonna have rất là Dean may Wynn and mắn. Patty Acosta on Dean Sunday. Nguyễn và So make Patty sure Acosta ở you đây. bring your whole team. Cho nên chị hãy I mang được don't nhóm care của mình if tới. they're Tôi không in biết là ở đây the là business, you can bring họ them có làm in kinh doanh for hay không nữa, mà chúng ta Mr. hãy Dean mang Wynn. họ If đến you đi. guys have Nếu mà các anh chị special request questions, có những cái Dean câu was hỏi đặc asking biệt me, nào what á, do you want me to train them thì with Dean nói or là talk cần about? điều gì? That's going to be the day of sixth sense or using the subconscious Và mind, dùng basically. cái giác quan thứ 6 mình như thế It's nào? the day of, overcoming your fears. Và ngày mình vượt qua được cái nỗi sợ của mình. Sure there's a lot of topic for Mr. Dean Wynn Và to có talk rất là about. nhiều cái We're gonna mà have thì chúng Dean ta Wynn, có thể Patty là Acosta. Dean Nguyên, Patty Rose Costa is ở gonna đây be the host moderator. và sẽ là cái I'm người mà flying up khởi động into đến. Utah and I will be arriving and doing the second half Tôi of ở the Utah seminar và sẽ làm cái when phần I mà arrive phần còn right lại. away. So I hope my plane Và arrives tôi on hiểu time. được rằng các anh chị But thấy if được not, Patty and Rose and Dean will không take thì the rest of the seminar, which I don't Patty think you guys Costa will và mind Dean at Nguyễn sẽ all. hỗ trợ phần sau. Điều So đó that's trời gonna be tuyệt vời really hơn là tôi đang awesome. ở đây nữa. Because I gotta make Quá it hay for luôn, Mr. ha. Nathan Ricks. Và bởi vì tôi phải đến một đám tang On Monday. của That's why I Nathan gotta Ricks. fly in at that time.
Nên vào lúc đó đi. Ok các anh chị, thì đó xong rồi đó. Và leadership training của mình đã xong rồi, cho nên hy vọng là các anh chị có thời gian tuyệt vời ở leadership ở đây. Và chúng ta có sự khởi động, và tôi tin được rằng các anh chị đang có. Và tôi rất muốn là các anh chị có được, có thể là kết nối vào cái đường hầm mình đang đi đến cuối đường như thế nào. Và trong thực tế thì sao? Và trong một vài ngày cuối là Napoleon Hill đã nói được và đang nói về cái kết quả trong vòng ngày 31 tạo ra một cái đòn bẩy. Mà cái gì mà chúng ta cần làm ở đây nữa? Chúng ta thấy được cái suy nghĩ mang đến một cái kế hoạch, và nó là được cái mình kích hoạt ra cái kế hoạch này, và mang đến cho chúng ta một cái năng lượng cực kỳ, sức mạnh cực kỳ là mạnh mẽ. Và tôi không muốn hiểu ra vấn đề này, nhưng mà chúng ta thấy được trong mỗi bước này trong được hấp dẫn. Ví dụ như là luật trọng lực á, khi chúng ta thả viết thì viết rớt xuống như thế. Và đó là những gì mà tôi nói về điều này. Chúng ta có một cái luật ở bên mình, và mình hãy dùng cái này mà áp dụng lên cái luật đó. Nên các anh chị ơi, chắc chắn anh chị sẽ có một cái điều rất tuyệt vời hôm nay ha. Đó, một ngày chắc chắn là rất là điên cuồng luôn á. Học bài cho kỹ nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu, mình có timer chuyển về rồi. Ok.